Chào mừng mọi người đến với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những loài động vật đặc hữu, những sinh vật chỉ tồn tại ở một nơi duy nhất trên trái đất. Mỗi loài là một câu chuyện về sự thích nghi kỳ diệu và cũng là minh chứng cho sự mong manh của tự nhiên. Hành trình này sẽ đưa chúng ta từ hồ nước ngọt ở Mexico, sa mạc châu Phi, đến những hòn đảo biệt lập giữa đại dương. Sang đã chọn ra 7 loài động vật đặc hữu nổi bật và thú vị nhất để giới thiệu với mọi người. Mỗi loài đều có những đặc điểm riêng và câu chuyện sinh tồn độc đáo mà có thể bạn chưa từng nghe tới. Hãy cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá ngay bây giờ. Mở đầu là cá axolotl, khủng long 6 sừng, hay kỳ rông biệt cười của Mexico. Loài này chỉ còn tồn tại ở hồ Xochimilco, gần Mexico City, sau khi môi trường sống tự nhiên của chúng bị thu hẹp nghiêm trọng. Axolotl nổi tiếng với khả năng tái sinh phi thường. Mật chân, đuôi, thậm chí một phần não hay tim, chúng đều có thể tái tạo lại hoàn hảo. Khả năng này khiến các nhà khoa học toàn cầu nghiên cứu với hy vọng ứng dụng vào y học tái tạo cho con người. Axolotl mắc hỏi chung Neoteny, chúng giữ lại đặc điểm ấu trùng suốt đời, sống hoàn toàn dưới nước và không biến thái như các loài kỳ rông khác. Tuy nhiên, nếu môi trường thay đổi hoặc bị tác động bởi hormone, chúng vẫn có thể biến đổi để sống trên cạn, nhưng điều này hiếm và làm giảm tuổi thọ. Hiện nay, axolotl cực kỳ nguy cấp do đô thị hóa, ô nhiễm và các loài cá xâm lấn. Dù được nuôi phổ biến trong phòng thí nghiệm và làm sinh vật canh, việc bảo tồn chúng trong tự nhiên vẫn là thách thức lớn. Chính phủ Mexico và các tổ chức bảo tồn đang nỗ lực làm sạch hồ Xochimilco, loại bỏ loài xâm lấn và tạo khu trú ẩn an toàn. Axolotl là minh chứng cho sự kỳ diệu và mong manh của tự nhiên, đồng thời là lời cảnh tỉnh về tác động của con người lên môi trường. Nếu không hành động kịp thời, chúng ta có thể mất đi loài vật độc đáo này mãi mãi. Hãy cùng chung tay bảo vệ kỳ rông biệt cười, biểu tượng văn hóa và sinh học của Mexico. Câu chuyện của Axolotl nhắc nhở chúng ta còn rất nhiều điều bí ẩn trong tự nhiên cần được khám phá và bảo vệ. Tiếp theo, chúng ta đến Nam Phi, quê hương của chuột chui vàng, sinh vật bí ẩn chỉ sống dưới lòng đất cát. Dù tên là chuột chùi, chúng không họ hàng với chuột chủi thật mà gần với lồn đất và vội hơn. Bộ lông dày, mượt, đổi màu ánh kim từ vàng, đồng đến tím, khiến chúng lấp lánh như viên ngọc dưới cát. Chuột chui vàng gần như mù hoàn toàn, nhưng thính giác cực nhạy, cảm nhận rung động để săn mồi như côn trùng, giun đất. Cơ thể hình ống, không đuôi, chỉ trước khỏe với móng vuốt lớn giúp chúng bơi trong cát dễ dàng. Đây là ví dụ điển hình cho tiến hóa hồi tù, các loài không họ hàng nhưng phát triển đặc điểm giống nhau do môi trường sống tương tự. Việc nghiên cứu chúng rất khó vì sống hoàn toàn dưới đất và cực kỳ nhạy cảm với rung động. Chuột chui vàng đang đối mặt nguy cơ tuyệt chủng do mất môi trường sống bởi nông nghiệp, khai mở, đô thị hóa. Các nhà bảo tồn Nam Phi đang hợp tác với chủ đất, công ty khai mở để bảo vệ môi trường sống và thành lập khu bảo tồn. Sự tồn tại của chuột chui vàng nhắc nhở chúng ta, dưới lòng đất cũng có một thế giới sống động và kỳ diệu. Chúng đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái, làm tơi xốp đất và kiểm soát côn trùng. Bảo vệ chuột chui vàng là bảo vệ sự cân bằng sinh thái nơi chúng sinh sống. Đừng quên, những sinh vật thầm lặng này cũng cần được trân trọng và bảo vệ. Đến Madagascar, thiên đường đa dạng sinh học, nơi vườn cáo đuôi vòng là biểu tượng không thể thiếu. Loài này chỉ có ở Madagascar, nổi bật với chiếc đuôi dài xốc đen trắng, thường giơ cao như ngọn cỏ để giữ liên lạc trong đàn. Khác với nhiều loài vườn cáo khác, chúng sống trên mặt đất nhiều hơn, đi kiếm ăn theo đàn lớn, tạo nên cảnh tượng độc đáo. Hành vi tắm nắng vào sáng sớm, dạng tay như thiền định, giúp chúng sưởi ấm sau đêm lạnh. Vườn cáo đuôi vòng có xã hội màu hệ, con cái thống trị, được ưu tiên ăn trước và dẫn dắt đàn. Các con đực giải quyết xung đột bằng cuộc chiến mùi hương thay vì đánh nhau một cách hòa bình hiếm thấy. Tuy nhiên, chúng đang bị đe dọa nghiêm trọng do phá rừng, săn bắt làm thú cưng hoặc lấy thịt. Số lượng vườn cáo đuôi vòng giảm mạnh dù đã được pháp luật bảo vệ. Chính phủ Madagascar và các tổ chức bảo tồn thành lập vườn quốc gia, khu bảo tồn, đẩy mạnh giáo dục cộng đồng và phát triển du lịch sinh thái. Du lịch xem vườn cáo mang lại thu nhập cho người dân, giúp họ nhận ra giá trị của bảo tồn thay vì phá rừng. Hy vọng những nỗ lực này sẽ giúp vườn cáo đuôi vòng có tương lai tươi sáng hơn. Chúng không chỉ là biểu tượng quốc gia mà còn là minh chứng cho sự đa dạng và mong manh của tự nhiên. Hãy cùng bảo vệ vua Julian và đồng loại để Madagascar mãi là thiên đường của vườn cáo. Đừng để những biểu tượng sống này chỉ còn lại trong phim hoạt hình. Đến New Zealand, quê hương của chim kiwi, biểu tượng quốc gia và niềm tự hào của người dân nơi đây. Kiwi là loài chim không biết bay, kích thước chỉ bằng con gà, nhưng có nhiều đặc điểm giống động vật có vú. Bộ lông mềm như tóc, không đuôi, cánh nhỏ giấu kín, sống hoàn toàn trên mặt đất trong rừng rậm. Lỗ mũi nằm ở đầu mô dài, giúp chúng đánh hơi tìm mồi dưới đất, một đặc điểm hiếm thấy ở chim. Kiwi song về đêm, ban ngày ẩn náu, đêm xuống mới đi kiếm ăn và giao tiếp bằng tiếng kêu vang xa.
trung kiwi cực lớn so với cơ thể, chiếm tới 20% trọng lượng con mái, tỷ lệ lớn nhất trong thế giới chìm. Sau khi đẻ, con mái kiệt sức, việc ấp chung do con đực đảm nhiệm. Khi người châu Âu đến, mang theo chó, mèo, John Ekman, những kẻ săn mồi khiến kiwi non gần như không có cơ hội trưởng thành. Số lượng kiwi giảm mạnh, nhiều nơi 95% kiwi còn chết trước khi lớn. Chính phủ New Zealand đã thành lập khu bảo tồn không có động vật ăn thịt, triển khai chương trình bay, tiêu diệt kẻ săn mồi và Operation Nest Egg, ấp chung, nuôi kiwi con an toàn rồi thả về tự nhiên. Nhờ nỗ lực này, số lượng kiwi ở một số nơi đã ổn định và tăng trở lại. Câu chuyện bảo tồn kiwi cho thấy, khi quyết tâm, con người có thể sửa chữa sai lầm và cứu lấy loài vật quý giá. Kiwi không chỉ là biểu tượng, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của bảo tồn. Hãy cùng giữ cho tiếng kêu kiwi mãi vang vọng trong rừng New Zealand. Tiếp tục hành trình đến quần đảo Galapagos, phòng thí nghiệm sống của Darwin, nơi rùa khổng lồ là những ông cụ trăm tuổi của tự nhiên. Rùa Galapagos là loài rùa cạn lớn nhất thế giới, nặng hơn 400 kg, dài tới 1,8, sống hơn 100 năm, thậm chí có cá thể sống tới 170 năm. Hình dạng mai rùa cho biết chúng sống ở đảo nào và ăn gì: mai vòm ở đảo ấm, mai yên ngựa ở đảo khô cằn để vươn cổ ăn xương rồng. Sự khác biệt này từng truyền cảm hứng cho học thuyết tiến hóa của Darwin. Rùa có mối quan hệ cộng sinh với chim sẻ, chim ăn về ký sinh trên lưng rùa, đôi bên cùng có lồi. Chúng có thể nhịn ăn, nhịn uống cả năm nhỏ, trao đổi chất chầm và dự trữ nước. Tuy nhiên, khi con người đến, hàng trăm ngàn con rùa bị bắt làm thực phẩm dự trữ cho thủy thủ, đẩy nhiều phân loài đến bộ tuyệt chủng. Câu chuyện George Gordon, cá thể cuối cùng của loài rùa đảo Pinta, là minh chứng đau lòng cho sự tuyệt chủng. Ngoài săn bắt, rùa còn bị đe dọa bởi dê, lớn, chuột, những loài xâm lấn phá hủy môi trường và ăn chừng rùa con. Vườn quốc gia Galapagos và Quỹ Charles Darwin đã loại bỏ dê, lợn hoang, lập trung tâm nhân giống, nuôi rùa con đến khi đủ lớn rồi thả về tự nhiên. Nhờ vậy, số lượng rùa đang dần hồi phục. Rùa Galapagos là nhân chứng sống của lịch sử và là biểu tượng cho sức mạnh của bảo tồn. Hãy bảo vệ những ông cụ trăm tuổi này để Galapagos mãi là quần đảo diệu kỳ của tự nhiên. Đừng để những sinh vật cổ xưa này chỉ còn lại trong sách vở. Mỗi cá thể rùa là một phần không thể thay thế của di sản trái đất. Từ Galapagos, chúng ta đến dãy núi tuyết Trung Quốc, quê hương của khỉ mũi hạch vàng, một trong những loài linh trưởng đẹp và hiếm nhất thế giới. Bộ lông vàng càm óng A giúp chúng chống chọi với cái lạnh khắc nghiệt, nhiệt độ xuống dưới 0°C. Đặc trưng với chiếc mũi hạch, khuôn mặt xanh nhạt khi mũi hạch vàng nổi bật giữa rừng tuyết. Chúng sống ở độ cao 1.400 m, ăn lá, trổi non, hoa quả vào mùa hè, vỏ cây và địa y vào mùa đông. Sống thành đàn lớn hàng trăm cá thể, chia thành nhóm gia đình nhỏ, cấu trúc xã hội phức tạp giúp bảo vệ và tìm kiếm thức ăn. Giao tiếp bằng nhiều âm thanh, cử chỉ, biểu cảm, quan sát đàn khỉ như xem một vở kịch xã hội sống động. Khi mũi hạch vàng bị đe dọa nghiêm trọng do mặt rừng, chia cắt môi trường sống, giảm đa dạng di truyền và nạn săn bắt trái phép, chính phủ Trung Quốc đã thành lập nhiều khu bảo tồn lớn như Ngoa Long, Thần Nông Giá, nghiên cứu và giám sát tập tính loài. Nhờ nỗ lực này, số lượng khỉ mũi hạch vàng đã phục hồi ở một số nơi. Đây là tín hiệu đáng mừng, cho thấy hy vọng vẫn còn cho những thiên thần tuyết xinh đẹp. Khỉ mũi hạch vàng là biểu tượng cho sự thích nghi và vẻ đẹp của tự nhiên vùng núi cao. Hãy bảo vệ những sinh vật quý hiếm này để rung tuyệt Trung Quốc mãi rộn ràng tiếng khỉ. Đừng để thiên thần tuyết chỉ còn là truyền thuyết. Cuối cùng, hãy gặp cá cầu vong Boisemani, viên ngọc trai sống chỉ có ở hồ Ayamaru, Tây Papua, Indonesia. Loài cá này nổi bật với màu sắc rực rỡ, nửa thân trước xanh lam tím, nửa sau vàng cầm, tạo nên vẻ đẹp như tác phẩm nghệ thuật. Màu sắc thay đổi theo tâm trạng, sức khỏe, thời điểm trong ngày, càng phấn khích càng rực rỡ. Chúng sống thành đàn lớn ở ven hồ, nơi có nhiều thực vật thủy sinh, ăn tập các loài côn trùng nhỏ, ấu trùng và thực vật. Những năm 1980, cá bị khai thác ồ ạt phục vụ thương mại cá cảnh, khiến số lượng trong tự nhiên sụt giảm nghiêm trọng. Ngoài ra, môi trường sống bị đe dọa bởi phá rừng, ô nhiễm và sự xuất hiện của cá ngoại lai. Nhận thấy nguy cơ tuyệt chủng, Indonesia cầm xuất khẩu cá tự nhiên, khuyến khích nhân giống trong trang trại cá cảnh. Ngày nay, gần như toàn bộ cá cầu vong Boisemani trên thị trường là cá sinh sản nhân tạo, giảm áp lực lên quần thể hoang dã. Đây là ví dụ thành công về bảo tồn kết hợp với ngành cá cảnh. Tuy nhiên, bảo vệ môi trường hồ Ayamaru vẫn là nhiệm vụ quan trọng để duy trì quần thể hoang dã khỏe mạnh. Hy vọng hồ Ayamaru mãi là ngôi nhà an toàn cho những viên ngọc trai sống này. Hãy để cá cầu vong Boisemani tiếp tục tỏa sáng trong làn nước trong xanh của tự nhiên. Vậy là chúng ta đã khám phá 7 loài động vật đặc hữu nổi bật nhất. Mỗi loài là một câu chuyện về sự đa dạng và mong manh của sự sống. Sang hy vọng video này giúp bạn thêm yêu và trân trọng thế giới tự nhiên quanh mình.
Bạn ấn tượng nhất với loài nào? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bắt chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Sự ủng hộ của các bạn là động lực lớn để Sang tiếp tục lan tỏa tình yêu thiên nhiên. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình khám phá tiếp theo.